Thank you.
乖乖乖。你咪好啱嘅。好啦。
rồi tất cả giơ chân phải lên đây, giơ chân phải lên đây. Quan quan, rồi rồi. Chân trái đây. Trái đây, trái đây, trái đây. Chân để đâu được chứ? Giơ hai chân lên. Giơ chân giữa lên. Giơ chân giữa lên. Giơ chân giữa lên. Giơ hai chân lên. Ai ơi, chân giữa giơ lên. Sáu người. Đi chiếc xe bốn người đi. Bốn có xe bốn người nữa. Đây năm người. Đi mình đoàn cho nó vui, đi đoàn cho nó vui. Anh đoàn dùng em tấm mình đoàn. Một, hai, ba. Rồi chưa? Đã, đã. Một, hai, ba. Một, hai, ba, hai tấm đi. Rồi. Khoan, khoan, chưa. À, cháu của cô lấy tờ và bạn. Bạn ơi, lần nữa hả? Sao tốt như vậy khi đi theo quay phim? Anh đi rồi mà không phải một đâu, một đâu, với ba người một lượt. Ôi trời ơi, vậy anh ăn bao nhiêu cái donut? Không có donut, ở đuôi ra ra có donut. Vậy anh uống bao nhiêu ly cà phê? Cà phê hả? Chết chết chết. Không mà ngày xưa mình cứ tưởng là mình hư mà bây giờ mình thấy thế là anh em mình là giống nhau. À, với ông anh bây giờ cứ ngồi cười cười. Mày tưởng tao không biết gì à? Tao đoạn đường người ta đã đi qua rồi. Ông chỉ ngồi ông nhìn chúng mày có biết chơi gì ông không thôi đó. Ông không nói thôi nhưng ông nhìn đấy. Còn còn DC đó, hồi xưa cái phố 14 đó. Vâng. Cái thời ông Reagan đó. Vâng. Đầy cái phố đó, cái phố đó. Vô đó là biết Việt Nam liền. À. Sao biết không? Vâng. Gọi nhau nhá. Vâng. Ơi ơi, lên đây, lên đây ngồi coi cho rõ. Mấy ông kia. Thấy chưa, thấy kinh chưa? Khen đốc là ngoan thì ngoài, à bây giờ là phải làm. Ồ, ngày xưa bà già bảo mày chỉ thua quỷ có cái đuôi thôi. Không thua cái gì. Không, mà cái chỗ nó đẹp rồi, anh chỉ có cờ thì sau kia bạn với vợ thôi. À, bây giờ là anh qua người hả? Xong qua rồi. Có chị đứng bên cạnh chứ không nói gì đâu. Không, theo cái số. Trong gió và không yêu phiền, tôi muốn mọi người biết thương nhau, không oan ghét, không gây hận sâu. Tôi muốn đời hết nghĩa thương đau, tôi muốn thấy tình yêu ban đầu. Em có thấy hoa mới nở trong giây phút nhưng đẹp tuyệt vời, như hạnh phúc thoáng qua mất rồi, giờ đâu còn tìm được nét vui. Tôi muốn thành loài thú đi hoang, tôi muốn sống như loài chim ngang, tôi muốn cười vào những khoe khoang, muốn khóc thương đời điều tàn. Tôi muốn mọi người biết thương nhau.
ghét, không gây hận sâu. Tôi muốn đời hết nghĩa thương nào, tôi muốn thấy tình.